Xin chào, hôm nay chúng ta sẽ bắt đầu một series các cái video khá khó về journal entries trong kế toán quốc tế hoặc là cách mà một hệ thống ERP hay là một phần mềm kế toán tạo ra các cái journal entry. Video đầu tiên sẽ là về journal entry trong quy trình order to cash. Nếu các bạn chưa biết order to cash là gì thì hãy xem video mình để link ở phía trên đây. Trước hết mình sẽ nói sơ lại về quy trình order to cash. Thì trong cái quy trình này nó sẽ có 4 bước chính như là các bạn thấy trên màn hình ha. Sale order, shipment, sales invoice và customer payment. 4 bước này thường được thực hiện bởi 4 bạn nhân viên khác nhau trong một tổ chức. Thì khi mà chúng ta không có một hệ thống ERP hay là một phần mềm kế toán thì thường thường 4 cái bước này chỉ được ghi nhận ở cuối ngày, tại vì 4 cái bạn nhân viên này không thể lúc nào cũng phải nói chuyện với nhau để mà tạo ra được những cái bút toán trong hệ thống. Khi mà chúng ta có một cái phần mềm để hỗ trợ thì phần mềm sẽ tự động tạo ra các cái journal entry hay là các cái bút toán trong hệ thống của chúng ta. Và đó là lý do tại sao khi mà chúng ta có một hệ thống hay là một phần mềm hỗ trợ thì chúng ta có thể chạy báo cáo trên thời gian thực. Có nghĩa là sau khi mà ví dụ như sau khi mà cái bước shipment này được thực hiện thì chúng ta có thể chạy báo cáo và chúng ta thấy là hệ thống đã ghi nhận cái shipment này trong cái hệ thống của chúng ta rồi. Chúng ta không cần phải đợi đến cuối ngày khi mà bộ phận kế toán liên lạc với các cái bộ phận khác để mà mới tạo ra được những cái bút toán cho những cái hoạt động trong ngày. Thì bây giờ chúng ta sẽ đi sâu hơn vào journal entry ha. Trước hết trong quy trình bán hàng thì mình sẽ tách ra hai loại chính, đó là thứ nhất khi mà chúng ta bán một sản phẩm hữu hình, một products. Và thứ hai là chúng ta bán một dịch vụ. Trước hết ở product chúng ta sẽ có 4 bước chính như chúng ta thấy hồi nãy. Ở bước đầu tiên hệ thống sẽ không tạo ra journal entry gì hết. Ở bước thứ hai shipment chúng ta bắt đầu có journal entry là debit good ship not invoice. Đây cũng là một cái dạng tài khoản, nó có cái thuật ngữ gọi là cái clearing account trong hệ thống ERP. Tiếp theo sau khi mà có debit chúng ta sẽ có credit inventories để giảm cái hàng tồn kho của chúng ta xuống, tại vì chúng ta đã giao cho khách rồi. Ở bước thứ ba sales invoice, khi mà một nhân viên xuất hóa đơn cho khách hàng thì chúng ta sẽ thấy là hệ thống nó debit customer. Customer là một cái subledger ha. Chứ chúng ta sẽ không debit trực tiếp cái tài khoản là account receivable, cái tài khoản công nợ của chúng ta. Và sau đó chúng ta credit sale để ghi nhận cái doanh thu bán cái sản phẩm này. Ngoài ra cũng ở cái bước này hệ thống sẽ tạo thêm một dạng journal entry tự động khác là debit cost of goods sold và credit good ship not invoice. Lý do chúng ta phải debit cost of goods sold là tại vì đây là giá vốn bán hàng của chúng ta khi mà chúng ta theo nguyên tắc gọi là revenue recognition thì IAS số 18 đó thì chúng ta phải ghi nhận doanh thu và giá vốn cùng một thời điểm ha. Bởi vậy hệ thống nó sẽ giúp chúng ta tạo ra cái entry này tự động khi mà chúng ta ghi nhận doanh thu nè. Còn cái dòng entry thứ hai, cái credit entry này nó là để nó xóa đi cái dòng ở trên đây như chúng ta thấy. Thì cái hồi nãy mình nói good ship not invoice là một dạng clearing account, thì chúng ta thấy là thì thường thường á sau shipment thì chúng ta phải xuất sales invoice. Thì cái clearing account good ship not invoice ở đây cái nhiệm vụ của nó là để nó nhắc nhở cho chúng ta là chúng ta phải làm cái bước sales invoice sau khi mà chúng ta làm cái bước shipment. Hoặc là ngược lại, có một số trường hợp chúng ta sẽ xuất sales invoice trước. Thì sau đó chúng ta phải nhớ là làm shipment, tại vì đã xuất hóa đơn cho khách hàng rồi thì phải giao hàng cho người ta chứ, đúng không? Thì khi mà chúng ta thấy cái tài khoản dạng clearing này á, mà nó còn một cái số dư ở trong đó là chúng ta đã quên mất một cái bước gì đó trong cái quy trình của chúng ta rồi. Khi mà chúng ta thực hiện đầy đủ các cái bước thì chúng ta thấy là cái balance của cái tài khoản này nó sẽ bằng 0 ha. Đây chúng ta có debit và chúng ta có credit,
là hai cái này nó đã triệt tiêu lẫn nhau rồi. Và ở bước cuối cùng khi mà chúng ta nhận được thanh toán của khách hàng, nếu mà khách hàng chuyển khoản thì chúng ta sẽ debit bank, nếu mà khách hàng trả tiền mặt thì chúng ta sẽ, debit cash. Ờ, và chúng ta credit customer để giảm trừ cái công nợ mà chúng ta ghi nhận ở trên đây nè. Ta thấy ở đây ha, sau cái bước này với cái bước này thì cái công nợ của khách hàng này nó cũng sẽ trở về không. Khá là rắc rối, trong cái quy trình mà bán một sản phẩm ha. Bây giờ mình sẽ đi vào minh họa cho các bạn thấy trên file Excel. Mình có một video hướng dẫn tạo ra cái file Excel này, mình cũng sẽ để link ở phía trên đây, các bạn nhớ xem nếu mà các bạn muốn tự mình tạo ra cái file này. Rồi, bây giờ đây là nơi mà mình sẽ tạo ra các cái journal entry trong, cái file Excel này. Mình tạo nó theo nguyên lý hoạt động của một hệ thống ERP hay là một phần mềm kế toán ha. Thì mình cứ coi nó như là một cái hệ thống ERP mini của mình đi. Thì các bạn thấy nó sẽ không như cái cách mà chúng ta làm kế toán truyền thống đó nha. Nhưng mà đây là cái cách này có thể là sẽ lạ đối với những bạn nào mà chưa sử dụng qua một hệ thống bao giờ. Nhưng mà, dần dần nếu mà các bạn theo dõi video của mình thì các bạn sẽ thấy được mục đích là tại sao mình dồn hết journal entry vào một chỗ như thế này. Thì bây giờ trong order to cash ha, bán một sản phẩm, mình sẽ lấy ví dụ ngày hôm nay là ngày 4 tháng 1. Mình nhận được một cái, yêu cầu mua hàng của một khách hàng, thì là mình sẽ tạo ra cái sales order trong hệ thống của mình. Thì sau khi mình tạo ra cái sales order đó xong thì hệ thống sẽ không tạo ra journal entry gì, đúng không? Tiếp theo, mình sẽ chuyển cái sale order này qua bộ phận, kho để mà họ giao hàng cho khách. Thì lúc này sẽ bắt đầu có xuất hiện journal entry nè. Mình lấy đây là cái, transaction number ha, cái số, cái mã, giao dịch. Thì đây là transaction number đầu tiên của năm thì mình lấy số 1 đi. Transaction type là shipment. Description, bây giờ mình sẽ viết tiếng Việt cho các bạn dễ theo dõi ha. Giao hàng cho khách. Bây giờ mình ví dụ cái giá vốn của cái sản phẩm này mình đang bán cho khách hàng nó là 60 nha. Thì khi mà mình giao hàng cho khách thì mình sẽ có debit cái tài khoản clearing account của mình trước ha. Mình sẽ cố gắng làm theo thứ tự là debit trước và credit sau ha. Thì cái clearing account của mình là 1, 2 đây. Rồi. Đây là tài khoản clearing account của cái good ship not invoice của mình. Sau đó mình sẽ credit inventory của mình. Và mình sẽ trừ 60. Ở đây, nếu mà các bạn xem cái video về, Subledger của mình á, mình sẽ để link ở trên đây luôn ha. Item đúng ra là một Subledger nhưng mà tại vì các bạn nhìn kỹ vào đây, ví dụ như trong một item á, nó sẽ có, đến 3 cái tài khoản mà được gắn vào nó lận ha. Nó sẽ có tài khoản inventory, sales, cost. Thì cái nguyên lý hoạt động của nó trên cái file Excel của mình nó sẽ hơi khác với 4 loại 4 subledger khác ha. Mình sẽ không có để hệ thống, tự tạo ra cái GL account này khi mà mình chọn item, mà mình sẽ làm ngược lại, có nghĩa là mình chọn GL account rồi mình chọn item. Thì inventory của mình nó là một trong hai tài khoản này, thì hôm nay mình cứ lựa đại cái tài khoản inventory này đi ha. Rồi. Đó là xong cái bước giao hàng của mình. Theo nguyên tắc thì hệ thống nó cũng sẽ nó sẽ copy cái information này xuống hai dòng debit và credit của mình riêng lẻ như vậy luôn. Tiếp theo, trong cùng một ngày, thường thường là khi mà chúng ta
làm cái động tác giao hàng cho khách hàng là cái bạn nhân viên kho đó cũng sẽ xuất luôn cái hóa đơn cho khách hàng. Thì mình ví dụ là đây nó sẽ cái transaction này nó xuất hiện trong cùng một ngày luôn ha. Và cái transaction number là số 2 đi. Loại transaction là invoice. Diễn giải là xuất hóa đơn. Khi mà chúng ta xuất hóa đơn cho khách thì chúng ta sẽ debit customer. Thì mình ví dụ cái giá bán của cái sản phẩm này của mình là 100 đi ha, thì mình sẽ debit 100. Cái customer là mình lựa là customer A đi. Xong rồi mình sẽ credit. Gì các bạn thử suy nghĩ coi mình sẽ credit cái gì ở đây. Credit sales. Thì sale của mình đó là một cái GL account. So 4.000 thì sao? 41.000. Như thế này. Ngoài ra, sau khi mà hai cái bước này thì hệ thống sẽ tạo ra entry khác. Các bạn còn nhớ là gì không? Giá vốn ha. Thì giá vốn của chúng ta là 60. Và cái tài khoản giá vốn của mình là cost of goods sold là đây. Và sau đó mình phải credit cái clearing account của mình. Trừ 60. Cái clearing account của mình là tài khoản này. Copy nó xuống đây thôi. Rồi. Ở đây mình chỉ cho các bạn kỹ hơn một tí là cái gì mà có subledger như là customer thì mình sẽ phải chọn cái customer đó, chứ mình không được quyền chọn trực tiếp cái GL account. Ở đây khi mà mình chọn cái customer này thì các bạn thấy hệ thống nó tự động biết là cái customer này nó được liên kết với lại cái GL account là 12300 trade receivable. Thì đó là mục đích của cái cột cuối cùng này trong cái file của mình ha. Rồi ngoài ra, bây giờ chúng ta sẽ quay trở lại cái item một tí. Đúng ra item thì mình cũng phải chọn cái item đi trước rồi hệ thống nó sẽ chọn cái account ở đây cho mình. Nhưng mà tại vì item nó có đến 3 cái account thì khi mà làm lập trình cái file này nó sẽ trở nên quá rắc rối, mà mình cũng không muốn cái file mình rắc rối như vậy, nên bây giờ mình sẽ chọn item thủ công ở đây chứ. Ví dụ hôm nay là mình bán cái sản phẩm số 1 của mình đi. Em copy cho nó lẹ, không phải lựa. Rồi. Ở đây nếu muốn mình cũng có thể copy cái item xuống hết, nhưng mà theo nguyên tắc theo dõi báo cáo chi phí thì thường thường chúng ta chỉ cần nhiều thông tin ở trong các cái tài khoản income statement thôi, chúng ta không cần những cái thông tin này trong, ví dụ như trade receivable là một cái balance sheet account, chúng ta thực sự không cần cái này ha. Mặc dù bản thân cái good ship not invoice này của mình nó cũng là một cái balance sheet account, nhưng mà nó là một cái clearing account thì nên có cái thông tin này. Đó là lý do tại sao mình copy nó vào đây. Doanh thu và giá vốn thì bắt buộc chúng ta phải có cái item này để sau này chúng ta phân tích lợi nhuận của mỗi sản phẩm. Nếu mà chúng ta không có cái thông tin này, sau này chúng ta chỉ thấy là chúng ta có một cục doanh thu như vậy, nhưng mà chúng ta không biết được là cái doanh thu chúng ta đến từ những cái sản phẩm nào và cái giá vốn của từng sản phẩm nó như thế nào. Thì chúng ta sẽ không phân tích được hiệu quả của mỗi sản phẩm.
Đó là lý do mình chọn chỉ thêm những cái thông tin item này vào những cái dòng này. Rồi, đó là xong cho cái dòng này ha. Sau đó theo nguyên tắc hệ thống nó cũng sẽ tự động copy những cái thông tin này xuống trong mỗi dòng cái entry của mình. Là bước thứ ba, bây giờ đến bước cuối cùng. Sau khi chúng ta xuất hóa đơn cho khách hàng, nếu mà chúng ta cho khách hàng công nợ là 7 ngày đi ha, thì 7 ngày sau là ngày 11 tháng 1 họ sẽ chuyển khoản cho chúng ta là cái giao dịch số 3. Và cái giao dịch này là payment. Không biết là nó để mình zoom lên một tí xíu nha. Vì chúng ta có khá là nhiều thông tin ở đây nên mình cũng không thể nào mình zoom lên quá to được. Khi mà chúng ta nhận thanh toán thì chúng ta đầu tiên là debit cái gì nhỉ? Và chúng ta sẽ nhận thanh toán bao nhiêu? Chúng ta xuất hóa đơn 100 thì khách hàng sẽ thanh toán cho chúng ta 100 đúng không? Thì chúng ta sẽ debit 100 vào tài khoản ngân hàng. Ví dụ mình lấy cái tài khoản ngân hàng đầu tiên này đi. Rồi. Và sau đó chúng ta sẽ phải credit 100 vào cái khách hàng đó để giảm trừ cái công nợ của khách hàng đó đi. Rồi, ở đây lại là theo cái nguyên lý hoạt động của Subledger với General Ledger ha. Các bạn thấy là khi mà mình chọn bank account với lại customer đó, thì hệ thống nó tự động biết là cái bank account đó nó link với lại cái General, cái GL account này và cái GL account này của mình. Rồi khi mà mình copy xuống, và đó là 3 giao dịch nhưng mà xuất hiện đến các bạn thấy là 8 dòng journal entries trong hệ thống. Ha. Bây giờ chúng ta sẽ quay trở lại file PowerPoint của mình. Để xem về các cái journal entry xuất hiện trong cái quy trình bán một dịch vụ ha. Thì theo bản chất dịch vụ sẽ không có một cái giá vốn, tại vì dịch vụ chúng ta thường là sẽ không mua vào. Ở đây mình cho ví dụ là dịch vụ là do nhân viên của công ty thực hiện ha, như là một cái dịch vụ sửa chữa gì đó chẳng hạn. Thì cũng như bán một sản phẩm hữu hình, cái bước sale order sẽ không có journal entry gì hết. Đến bước thứ hai, shipment ở đây thì chúng ta thấy đây là một dịch vụ thì chúng ta sẽ không có cần là giao hàng cho khách. Thì cái bước shipment ở đây mình để là optional. Thì có một số công ty họ chọn là không bỏ cái bước shipment này, họ vẫn muốn giữ lại cái bước shipment này. Ví dụ như họ sẽ có những cái dịch vụ mà nó phải tốn nhiều ngày hay là nó phức tạp rắc rối hơn, ví dụ như là dịch vụ thiết kế đi, thì chúng ta phải đi gặp khách hàng vài lần và cái nhân viên thiết kế của chúng ta chỉ có thể báo cho cái bộ phận kế toán hay cái bộ phận nào đó mà xuất hóa đơn cho khách hàng á, là cái dịch vụ đó đã được làm xong cho khách hàng rồi ha, đã được deliver, đã được ship. Deliver ở đây thường thường ta dùng cái chữ deliver một cái service bằng cách là họ tạo nên một cái shipment như là một cách thông báo cho các cái nhân viên ở các cái bước tiếp theo biết rằng họ đã thực hiện, đã deliver cái service này xong cho khách hàng rồi. Các bạn tiếp theo có thể xuất hóa đơn được. Thì mặc dù là nếu mà công ty giữ dịch vụ cái bước shipment này ở trong hệ thống của họ, nhưng mà thống sẽ không tạo ra cái journal entry gì hết, tại vì mình không có ship cái gì, mình không có cái giá vốn gì ở đây để mà ghi nhận ha. Thì cái này là do chúng ta set up hệ thống của chúng ta thôi. Đến bước thứ ba thì mới bắt đầu sẽ có journal entry. Thì như chúng ta thấy ở đây nó cũng tương tự như cái journal entry ở bên bán sản phẩm hữu hình, chúng ta sẽ có debit customer và ở đây chúng ta sẽ credit service income.
Thường thường một công ty mà có bán cả product và service thì họ sẽ tách cái doanh thu của họ ra 2 tài khoản ha. Một là sale, hai là service income như mình ví dụ ở đây chứ họ sẽ không gộp chung vào một tài khoản. Và vì cũng không có, giá vốn hay là có cost of goods sold gì ở đây nè, nên sẽ không có một cái journal entry khác được tạo tự động ở đây như là bên bán product. Chúng ta có thể đến bước cuối cùng luôn là chúng ta nhận tiền thu từ khách hàng thì cũng giống, bước này cũng giống như là bán sản phẩm thôi, chúng ta sẽ debit bank hoặc là cash và credit customer. Rồi, sau đây mình sẽ đi vào file Excel để minh họa cho quy trình này. Rồi, tiếp tục. Quy trình bán một dịch vụ thì chúng ta sẽ bỏ qua bước shipment ha, chúng ta chỉ có cái bước invoice thôi. Ví dụ là một ngày khác đi, là ngày 5 tháng 1 đi. Ta bán một cái dịch vụ là ví dụ như dịch vụ sửa chữa gì đó đi ha. Thì đây là cái giao dịch thứ tư. Chúng ta khách hàng đến và nhờ chúng ta sửa cái gì đó thì chúng ta sẽ xuất hóa đơn cho họ như thế này. Mình copy ở trên đây xuống luôn. Ví dụ cái dịch vụ sửa chữa của chúng ta có giá là 200. Thì ở đây mình sẽ debit 200 vào cái customer của mình. Ví dụ đây customer B đi. Và sau đó mình sẽ ghi nhận doanh thu là 200. Và tài khoản doanh thu của mình. Cái cột này trước. Số 42.000. Đây. Ở đây, các bạn có thấy thiếu gì không? Có thiếu đó. Ví dụ như hồi nãy mình có nói khi mà chúng ta ghi nhận doanh thu với lại, giá vốn á, thì chúng ta nên có cái item, đúng không? Ở đây, khi mà mình nhìn vào cái item của mình thì mình chưa có một cái dịch vụ gì hết, thì đây là giải thích thêm về nguyên tắc, hoạt động của master data với lại, trong hệ thống ha. Thì bây giờ ở đây khi mà chúng ta bán một cái dịch vụ, cái dịch vụ này mới đi, nó chưa được tạo ra trong hệ thống thì chúng ta không có tự động mà điền cái item này vào trong quá trình mà chúng ta tạo, hóa đơn được ha. Như các bạn thấy là chúng ta bắt buộc phải chọn một trong những cái giá trị này. Thì nếu mà chúng ta vào cái trường hợp này thì cái bước trước hết là chúng ta phải làm một cái yêu cầu, một cái request để tạo ra cái service này trong hệ thống ha. Thì bây giờ mình minh họa luôn cái việc đó là mình sẽ vào cái master data của item, mình tạo ra một cái item mới gọi là service gì đó đi. Và service thì sẽ không có inventory account, sẽ không có cost account mà chỉ có sale account ở đây ha. Cái sale account này nó đây là mình có rồi. Mình chỉ cần copy nó vào đây để cho có thông tin thôi. Định dạng nó cho nó giống nhau. Rồi, các bạn thấy sau khi mà mình có tạo ra một cái service trong cái master data của mình quay lại cái hóa đơn của mình đi. Thì chuyện gì sẽ xảy ra? Ở đây mình thấy là cái service nó xuất hiện và mình có thể chọn và mình có thể hoàn thành cái hóa đơn này. Rồi, đó là đầy đủ thông tin cho các cái journal entry trong cái bước tạo invoice ha. Rồi cũng tương tự đến bước cuối cùng là bước customer payment. Thì trong trường hợp này nếu mà khách hàng, không thân thiết đi, thì mình sẽ xuất hóa đơn và mình yêu cầu khách hàng chuyển khoản ngay trong ngày. Có nghĩa là mình không có cho khách hàng này công nợ, thì mình sẽ nhận được tiền
là tiền mặt đi ha. Thì khách hàng sẽ trả tiền mặt cho mình ngay trong ngày. Như thế này. Thì mình sẽ nhận của khách là 200.000 debit. Cái gì vậy? Debit cash, đúng không? Thì cash của mình là mình có một cái tài khoản kêu là cash nè. Và mình sẽ credit gì? Customer. Customer ở đây là customer B. Rồi kiểm tra lại coi thông tin nó đầy đủ chưa. Thì mình thấy là thông tin nó đã đầy đủ rồi ha, cho cái này. Thống cũng sẽ copy thông tin xuống cho cái dòng này như vậy. Và đây là 2 tài khoản trong balance sheet nên chúng ta thấy là chúng ta sẽ không cần thêm item làm gì. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ quay lại cái file PowerPoint ha. Thì cuối cùng mình sẽ chỉ tóm tắt lại những cái journal entry cho các bạn thấy. Nếu mà chúng ta không có hệ thống ERP hay là hệ thống kế toán thì chúng ta có thể tạo ra một cái journal entry rút gọn như thế này trong cái quy trình mục bán sản phẩm ha. Chúng ta chỉ cần debit bank cash, debit cost of goods sold, credit inventories và credit sales. Còn trong quy trình bán service thì như chúng ta thấy nó còn ít bước hơn là bán product. Thì cái journal entry nó cũng gọn hơn như thế này. Nó chỉ là debit bank hoặc là cash và credit service income. Hy vọng những thông tin vừa rồi hữu ích cho các bạn. Mặc dù là mình biết là nó sẽ khá là rắc rối, nhưng mà đó là mặt thuận lợi khi mà mình làm các cái video ngắn như thế này là các bạn có thể xem đi xem lại đến khi nào mà mình hiểu thôi, và nhớ là phải thực hành nha. Nếu mà vẫn còn câu hỏi gì thì hãy liên lạc với mình theo thông tin trên màn hình. Xin chào.